Trò này vui quá đi. Tớ sẽ đứng nhất. Có chuyện gì vậy? Hả? Ô không, xảy ra chuyện rồi. Con giống mẹ lúc nhỏ quá. Mẹ cũng từng tập thể dục dụng cụ khi mẹ còn bé. Lalilu, tớ muốn được như mẹ của tớ. Đến xưởng may thôi nào. Lấy một mảnh vải, dùng kéo cắt. Thêm một vài trang trí. Mặc đồ biểu diễn vào. Trang trí thêm nha. Cảm ơn Lalilu. Hello. Đây của cậu nè. Đi tập thôi nào. Chào mừng đến buổi học của con. Hello there. Chào, cô là huấn luyện viên của con. Thú vị quá à. Đi theo cô nào. Gặp các bạn nữ nha. Tớ là Stacy. Hãy đếm xem có bao nhiêu bạn nữ ở đây nào. Hey. Xoạc chân cho cô xem nào. Ngồi xoạc thẳng chân ra. Tớ làm được cái này. Giỏi lắm các con à. Trò này dễ ợt. Giờ đến lượt tớ nha. Dễ vậy sao? Nhìn tớ làm nè. Cậu có làm được không? Lộn nhào trên không nè. Cậu nghĩ sao nè? Wow, bạn tuyệt vời quá đi. Muốn tớ dạy các cậu không? Sẵn sàng chưa? Cùng đến chỗ tấm bạc lò xo thôi. Leo lên nào. Nhảy thật cao lên nha. Yuhu, Thi ơi nhảy cao hơn nè. Yeah, tớ đã lớn rồi. Lalilu, giúp tớ trông đẹp hơn đi. Tớ tóc cho tớ đi. Và thêm một bím nữa. Chúng hơi lộn xộn. Búi tóc lên nào. Hãy chọn một miếng vải nha. Dĩ nhiên là màu vàng rồi. Khâu các mép lại. Nó cần chút lấp lánh. Mang tóc vào nha. Và giày hồng nữa. Thử nhào lộn nào. Cảm ơn Lalilu. Đã đến lúc tỏa sáng rồi. Hôm nay là ngày đặc biệt. Tớ đã mặc quần áo rồi. Còn gì nữa nhỉ? Thể dự thi của tớ. Hôm nay là ngày thi đấu. Tớ không thể đến muộn được. Mẹ ơi dậy đi. Hả? Chuyện gì vậy con? Mẹ ơi bỏ mặt nạ ra đi. Mẹ quên mất tiêu. Ô không, bắt đầu từ đâu đây? Đây là hộp cơm của con nè. Và bé mèo đây. Mẹ ơi mẹ đang nói gì vậy? Ồ đúng rồi. Xuống nào mèo, đi chỗ khác đi. Chúc con thi tốt nha. Ô không, xe bếp đi mất rồi. Này, đợi tớ với. Bây giờ tớ phải làm sao đây? Cậu cần đi nhờ không cô gái xinh đẹp? Tớ sẽ đưa cậu đến đó thật phong cách. Tớ trễ rồi, tớ phải làm gì đây? Hãy bình luận bên dưới nha. Đi thôi nào. Giữ chặt vào đó. Chú cuốn con dễ thương. Gắn vào que tăm. Thêm trang trí lên trên. Thật lấp lánh. Dừng chỗ này. Stacy, cái này là cho cuộc thi của cậu. Cố lên. Tới nơi rồi. Tớ phải đi rồi. Các cậu đến giờ bắt đầu rồi. Cùng cho mọi người thấy nha. Cố lên yeah. Các cô bé đã luyện tập rất lâu rồi. Một kết quả tuyệt vời sắp đến. Lộn nhào trên không. Các cô bé đã làm hết sức mình. Thật tuyệt vời. Giỏi lắm, cô rất tự hào về các em. Các giám khảo sẽ nói gì đây? Điểm số cao nhất. Yeah, hạng nhất. Chụp ảnh nào, cười lên. Cái này dành cho cậu nè. Cậu có nghe thấy không? Cậu ấy dễ thương quá. Tớ thích hoa hồng. Chọn hình dáng phù hợp. Hoàn hảo. Gắn tấm chắn nha. Lấy một dải ri băng. Chồng các mảnh lại. Bảo vệ tuyệt vời. Thank you. Cô ấy đâu rồi ta? Stacy ra đây. Tớ đang chờ. Có chuyện gì ồn quá vậy? Philip là cậu đấy à? Cùng đi dạo nha. Sẵn sàng chưa? Cậu có thích tốc độ không? Giữ chặt nha. Tớ tăng tốc đây. Tới nơi rồi. Thế nào? Chỗ này đẹp quá đi. Và lãng mạn nữa. Cậu lạnh à? Mặc áo khoác của tớ đi. Nó sẽ giữ ấm cho cậu. Thời gian trôi nhanh quá. Tớ cần một kiểu tóc thật thời trang. Lalilu, cậu có thể giúp tớ được không? Chúng tớ sẽ lo liệu điều đó. Quay sang một bên nào. Chải tóc nha. Búi lại. Wow, tớ thích lắm. Thế bộ đồ tập của tớ thì sao? Trải vải ra nha. Thêm một tay áo. Dán một số lấp lánh.
Thêm đế giày, thâu giày ba lê. Tracy là nhà vô địch thực thụ. Sắp đến lúc đi học đại học rồi. Con có thư nè. Wow, thư gì vậy ạ? Con đã được nhận vào học rồi. Yeah, không thể tin được. Đến lúc xếp đồ vào rồi. Tình yêu của tớ, chúng tớ sẽ phải xa nhau. Tớ sẽ giữ một bức ảnh bên mình để nhớ về cậu. Sẵn sàng rồi. Vậy chuẩn bị đi cho con. Đi thôi nào. Cậu ấy đâu rồi? Tớ còn chưa kịp tạm biệt nữa. Lên xe nào. Để cái này ở đây nha. Con đã thắt dây an toàn chưa? Chúng ta tới nơi rồi. Tạm biệt ba. Tớ không biết ai ở đây cả. Philip, tớ không thể tin vào mắt mình. Cậu ở đây à? Thật bất ngờ. Không thể nào. Tớ đang mơ hả? Chúng ta chung trường với nhau. Phải đi ăn mừng thôi. Lấy một cái hộp, bọc nó bằng vải. Tô màu lên nha. Xong rồi. Nó sẽ rất hữu ích cho các kỳ thi. Stacy và Philip, đến lượt các cậu thể hiện tài năng của mình. Chúng tớ đã sẵn sàng. Philip, cậu giúp tớ với. Thank you. Bắt đầu nào. Wow, kỹ thuật tuyệt vời. Đừng ngã nha. Tiến lên nào. Xuống nào. Tuyệt vời. Chưa hết đâu. Stacy, bắt được cậu rồi. Cậu ấy thật tuyệt vời. Chúng ta làm được rồi. Cậu nghĩ sao về phần thi của chúng tớ? Chúng ta đã làm được. Đây là bằng tốt nghiệp của các cậu đây. Chúc mừng các cậu. Tạm biệt đại học nha. Lấy một ít lấp lánh, dán chúng lại với nhau. Thật lấp lánh. Nó dùng để cầu hôn. Các em sẵn sàng cho buổi tập chưa? Excellent. Cùng sạc chân nào. Ai có thể làm được? Hãy làm cùng nhau nha. Duỗi ngón chân, giữ cho đầu gối thẳng. Good job. Các em đừng nghịch ngợm nha. Đập tay nào. Buổi tập chưa kết thúc đâu. Quay lại vị trí của mình nào. Em cưới anh nha. Anh hạnh phúc lắm. Wow, nó thật đẹp. Em yêu anh. Chúc mừng cô giáo. Đám cưới sắp diễn ra rồi. Đến lúc chuẩn bị rồi. Chào Lalilu, tớ cần một cái bụng bầu. Hãy làm thôi. Trộn màu lại, gắn nó vào bụng. Bọc vải lại nha. Cảm ơn Lalilu. Stacy đang mong có em bé. Hẹn gặp lại các cậu, tớ phải đi đây. Bye. Hello. Các em về vị trí của mình nào. Cô hơi mập một chút. Chúng em có thể chạm vào không? Lại gần đây nào. Okay. Cùng bắt đầu buổi tập nào. Em không đứng dậy được à? Để anh đỡ em. Đừng vội vàng. Ngồi xuống đi em. Hey. Margot cần giúp đỡ. Bám chắc vào nha. Good job. Giờ các em thử tập nha. Các em có thể làm được. Tớ yêu công việc của mình. Em không thể nhảy xuống được. Thầy sẽ giúp em ngay bây giờ. Ô không, em nghĩ em sắp sinh rồi. Alo, xe cứu thương. Hãy đến nhanh nha. Đi thôi nào em à. Đến bệnh viện ngay. Tô màu tả thành màu hồng. Vẽ một trái tim. Lấy một dải ri băng. Cắt ra một hình vuông. Trang trí bằng một cái nơ. Con gái của Stacy và Philip. Well, hello there. Cảm ơn Lalilu. Đây là những thiên thần nhỏ của cô. Chúng thật đáng yêu. Đây nha. Và đây là bố nè. Sinh đôi. Xin lỗi, tôi đã nhầm. Em bé đó không phải của cô. Tôi sẽ mang cô bé đi. Con bé giống em y như đúc luôn. Nhìn này, có thiệp. Chúng là từ học sinh của em. Em ước gì có thể gặp bọn nhỏ ngay bây giờ. Hey. Cô có khách đến thăm nè. Các cô không ngờ bọn em đến nhỉ? Bất ngờ chưa? Ôi trời ơi, cho chúng em xem em bé đi nào. Đúng là tò mò. Lại gần đây, có chỗ cho tất cả mọi người. Xem nào. Em bé thật nhỏ xinh. Em bé sẽ trở thành ai trong tương lai? Thời gian trôi nhanh quá. Thay đổi màu mắt của con bé nha. Cắt họa tiết. Thử áo. Chiếc váy nhỏ dễ thương. Kiểu tóc thời trang. Chào mừng con Emma. Bố, mẹ, hai người đang làm gì vậy? Trang điểm. Con muốn chút má hồng không nè? Dạ có.
Mẹ con mình thật đẹp mà. Bố đã ngủ thiếp đi. Hãy biến bố đẹp trai hơn nha. Đánh một chút son nè. Buồn cười quá à. Hả? Sao hai mẹ con lại cười? Ai làm vậy? Dĩ nhiên không phải tụi em rồi. Có gì trong tủ quần áo vậy? Xem nào. Wow, trang phục của mẹ. Xem nè, có một cổ động viên. Nhà vô địch nhỏ của chúng ta. Khi con lớn, bố mẹ sẽ đăng ký cho con. Con lớn rồi. Lalilu giúp mình diện đồ nha. Bắt đầu từ tóc nè. Giống tiệm làm đẹp vậy. Chải tóc. Tết tóc nha. Wow, thật đẹp. Nhưng chưa xong đâu phải không ạ? Cắt thun nè. Lấy lược chải. Voila. Mình thích lắm. Chọn vải nha. Hãy bình luận xem mình nên chọn màu nào nha. Mình thích màu hồng. Làm phẳng vải bếp sled. Đây là hoa văn. Xu hướng thời trang. Phép thuật của Lalilu. Mang giày thể thao vào. Nơ đôi nè. Giờ Emma đã là thiếu nữ rồi. Con yêu đến giờ dậy rồi. Đừng buồn nha. Ôi mẹ, một chút nữa nha. Ô không, con quên mất. Hôm nay là ngày quan trọng, đến lúc chuẩn bị rồi. Đồ của con đâu rồi? À đúng rồi, sách của con. Xin lỗi nha mèo con. Gấu bông may mắn. Con đi đây, hôn mẹ. Bye bye. Ô, quên cởi đồ ngủ rồi. Để mẹ giúp cho. Xong rồi. Con mặc vậy ngủ hả? Không còn thời gian đâu mẹ. Xe buýt của trường. Con sẽ làm tốt mà, chúc may mắn. Con phải đi đây. Hy vọng đúng giờ. Bye mẹ. Giống mình lúc còn trẻ ghê. Nhanh đến trường nào. Một đội cổ vũ mới. Nhìn hàng nghìn người kia kìa. Tránh đường cho mình qua. Mình cũng muốn vào đội nữa. Mình hy vọng mình sẽ vào được. Mọi người đang nhìn kìa, ngưỡng quá à. Hi, mình là Julie. Wow, kiểu tóc đẹp quá à. Bạn thật dễ thương, mình là Emma. Làm bạn nha. Bạn thật tuyệt. Bên nhau đến cùng nha. Được, chúng ta chạy ra sân nào. Các cô gái cảm thấy thiếu thứ gì đó. Bên trong có gì ta? Một quả bóng lên. Chúng ta nên chọn màu gì? Chú mèo sẽ giúp chúng mình quyết định. Màu vàng. Lấy một ít lên nha. Quấn chặt lại. Cố định phôi. Tìm dây nhung nào. Gắn một tay cầm. Một vật dụng không thể thiếu khi cổ vũ. Các cô gái, cô là huấn luyện viên của các em. Cầm bơm cổ vũ của các em đi. Em trước. Cái gì? Không đời nào. Mình sẽ lấy cái đẹp nhất. Mình nên chọn cái nào đây? Thời điểm hoàn hảo. Đưa cho mình. Bạn nên lấy thêm đi. Mấy đứa, dừng lại đi. Có đủ pom pom cho tất cả mà. Sẵn sàng thể hiện những gì các em có chưa? Mình trước. Cố lên nào, sẽ tuyệt lắm đây. Nhường chỗ cho dân chuyên nghiệp đi. Xem và học hỏi nè. Bạn là đội trưởng. Đứng dậy và nhảy với mình đi nào. Các bạn vào chỗ. Giơ tay lên. Lặp lại theo mình nè. Chúng mình là nhất. Thành công đang đến. Chúng mình không nghỉ. Hoan hô, các em thật chăm chỉ. Màn trình diễn của đội chúng ta sắp diễn ra. Tiếp tục theo dõi nha. Đúng là thứ chúng mình cần. Mở gói. Bóp một ít đất sét nhẹ. Tạo một số vết lõm. Sơn ở đây. Chọn màu trắng. Lấy một số phấn màu khô. Phủ bằng sơn reo. Các cầu thủ bóng đá đang chờ. Mình có bóng nè. Chơi thật ngầu và đẹp trai nữa. Này, bạn có nghe chúng mình nói không? Emma, chúng mình đến rồi. Mình mãi suy nghĩ. Và đây là linh vật của đội. Trận đấu sắp bắt đầu rồi. Các cô gái xếp thành vòng tròn. Chúng mình phải làm cho mọi người trầm trồ. Dọn sạch sân, chúng mình bắt đầu rồi. Emma, đến lượt bạn rồi kìa. Đây là động tác đặc trưng của chị. Ta-da! Truyền cho mình. Đây là đội trưởng, đón lấy.
Wow, tuyệt quá à. Let's go. Au, bóng bật ra. Mình có bóng rồi. Mình sắp ngã. Mình phải giúp thôi. Để mình. Bạn đã lấy được bóng. Và cả tim mình. Cẩn thận, đừng ném đồ lung tung thế. Let's go. Khoan đã, Emma. What? Đến bữa tiệc tối nay nha. Mình không chắc, nhiều thứ phải làm quá à. Bye bye. Lalilu, giúp mình làm món bunch nha. Ok. Bắt đầu với cam. Đây. Nặng quá à. Chúng ta cần trái cây bé hơn. Bắt tay vào việc. Không thể thiếu dao nha. Tuyệt. Cắt thành từng miếng. Chúng ta cần một cái bát. Thank you. Đổ các miếng ra. Tiếp theo là gì? Chúng ta đang thiếu thành phần quan trọng nhất. Tình yêu. Mình có mang theo. Thêm ít chất lam. Wow. Trộn đều lên. Đồ uống đã sẵn sàng. Cảm ơn Lalilu. Này, có ai chào đón chúng ta không? Yay, bạn đến rồi. Mình sẽ không có lâu đâu. Đi nào Emma. Được rồi. Tự lấy đi, bạn có thể lấy hết mà. Wow, ngon quá. Nhập cuộc thế nào? Mấy anh chàng đã lấy hết rồi. Oh no. Chỉ còn một ly nữa thôi. Được rồi, vậy mình đi đây. Nóng quá à, mình cần một ly. Thử bên của mình đi, mình tự pha đó. Được rồi, bạn thuyết phục được mình rồi. Ngon quá, thật lãng mạn. Chúng ta chơi trò quay chai nha. Mọi người đều biết luật chơi chứ. Ai sẽ may mắn hôm nay? Không phải Emma. Bạn có thấy không, có cá mập trong hồ bơi. Cái gì? À, linh vật của chúng ta. Đổi đi nha. Cá mập con không hại ai đâu. Nó đến đâu rồi ta? Cái gì? Nó chỉ vào mình. Thật à? Nụ hôn đầu. Không nhanh như vậy. Cứu với. Mình không biết bơi. Mình sẽ giúp bạn bé cá của mình. Khoảnh khắc hoàn hảo. Không sâu chút nào. Lalilu, thay đổi trang phục của mình với. Tất nhiên rồi. Wow, nhiều vải quá. Nên chọn loại nào đây ta? Đây là gì vậy? Kiểm tra nha. Xé mở gói ra. Đặt các mẫu. May vào máy. Thử đi bé. Nice. Thêm một miếng vá nhỏ. Viết một tin nhắn. I like it. Mình cần một số vớ cao. Thank you. Nơ hồng. Tuyệt vời. Joey sẽ sớm gọi lại. Em biết mà. Nghe đây, khi nào chúng ta gặp nhau? Không, anh trước. Còn có thư nè. Từ ai ạ? Wow. Từ trường đại học. Yes. Bình luận xem mình được nhận không nha. Bố đọc đi ạ. Okay. Nó viết gì thế? Thôi nào bố ơi, con được nhận rồi. Yeah, con có thể trở thành huấn luyện viên rồi. Đến lúc dọn đồ rồi nè. Chuẩn bị mọi thứ cần thiết thôi. Đến gần nào. Bố sẽ giúp cho con. Không, lưng của bố. Tình yêu của anh đâu? Emma, em trông tuyệt quá đi. Anh yêu em. Mình sẽ nhớ con bé lắm. Hiu, vừa rồi. Chăm sóc con bé nha. Okay. Hãy hạnh phúc nha. Cảm ơn mẹ. Con yêu mẹ. Ôm tập thể nào. Chụp hình kỷ niệm thôi. Cười mỉm chi. Hãy làm một hộp quà bất ngờ. Lấy một ít bìa cát tông nha. Vẽ một đường thẳng. Cắt bằng dao. Ghép các mảnh lại với nhau. Hoàn hảo. Thank you. Mình sẽ trốn bên trong. Nó to quá. Cần phải trang trí. Tìm một số dải ria băng. Chọn màu đỏ. Emma sẽ thích lắm. Mọi người lại đây. Hey. Mọi người đã ở đây rồi. Rất vui được gặp cô là huấn luyện viên của các bạn. Tụi em sẽ có bom chứ? Tất nhiên rồi, lấy đi. Mình trước. Không, mình cơ. Mình muốn cái màu hồng mà. Bạn nên chia sẻ đi. Của mình, trả lại đây. No. Em làm cô nhớ đến. Chỉ dành cho em mà thôi. Bắt đầu thôi nào. Được chưa? Được, mình sẽ ở phía trước. Các bé vào chỗ của mình đi. Cùng nhảy nào. Mình không làm đúng được. Kiên nhẫn đi. Okay. Đừng lo, chỉ cần tập luyện thêm chút thôi. Các em đều đã làm tốt lắm. Huấn luyện viên Emma, nhắm mắt đi ạ. Được rồi, mở ra. Wow. Có thể là gì? Bất ngờ ạ. Đây chắc là của Joey. Mở ra nào. Ước mơ thành sự thật. Oh my gosh. Em sẽ lấy anh chứ? Yeah.
bụng của em. Wow. Anh sắp được làm bố rồi. Đến lúc chuẩn bị rồi nè. Mở gói hàng nha. Lấy bìa cắt tông ra. Cắt. Lắp ráp hộp. Dán logo vào. Nhét khăn giấy vào nha. Emma, em sẽ cần những thứ này. Em biết mà, họ sinh ra là dành cho nhau. Em rất vui cho họ. Ô, em không với được. Em lấy được rồi. Có chuyện gì vậy, em bé đang đạp à? Đừng khóc mà cưng ơi. Không, em yêu anh nhiều lắm. Anh là người tuyệt nhất. Ngoài ra em muốn ăn cá và kem. Em sẽ đi lấy ngay. Đây này, đúng như em muốn. Em muốn ăn vani. Ew. Anh cố tình làm như vậy. Ồ, xin lỗi. Wow, chú mèo dễ thương ghê. Chúng em đến cổ vũ huấn luyện viên yêu quý. Hả? Wow, đúng là thứ cô cần, cảm ơn các em nha. Thoải mái quá đi. Nghỉ ngơi đi cưng à. Huấn luyện viên Emma sẽ là một bà mẹ tuyệt vời. Cảm ơn vì đã đến nha. Ô, bụng đau quá. Oh my God. Bác sĩ nhanh lên đi. Chú ấy lúc nào cũng ồn ào như vậy cả. Xe cứu thương, chúng ta đến bệnh viện thôi. Ba và mẹ gặp nhau. Họ đã yêu nhau. Sully bé nhỏ chào đời. Ô không, ba và mẹ đã chia tay. Bây giờ có một mẹ kế và hai chị kế mới. Chào bé nha. Xin chào mọi người. Bếp led màu hồng. Thêm một số diềm xếp nếp. Chọn sơn acrylic. Oh no. Con muốn cái này. Vẽ số tuổi nha. Bông cổ vũ của bạn đây. Sully rất yêu ba của mình. Ba thấy đồ của con thế nào? Nice. Ngôi sao nhỏ của ba. Đây là mẹ mới. Wow, cô ấy thật xinh đẹp. Ồ, em yêu. Wow, đồ chơi. Đây, các con yêu của mẹ. Cả hai chị em đều muốn Kissy Missy. Đưa cho con. Mấy đứa dễ thương quá đi. Cho con đồ chơi được không ạ? Con thì không được gì cả. Hey. Đừng buồn mà con yêu. Ba yêu con. Con gái yêu quý của ba. Nhìn nè ba ơi. Wow, điệu nhảy hay quá. Great job. Con có muốn giống mẹ không? Ta-da! Con sẽ đến trường cổ vũ. Ồ, ba trễ giờ làm rồi. Tạm biệt con yêu. Con sẽ nhớ ba. Ba cũng vậy. Kissy Missy đang trong tình trạng thật tệ. Không ổn rồi. Lấy phần ruột nhồi ra nha. Bàn chân bông xù. Nhồi bông tua rua vào. Thêm đầu, tay và chân. Thân cây bằng vải nhung. Một khuôn mặt dễ thương. Một hộp quà. Từ ba, Sully bé nhỏ có một bất ngờ đang chờ. Yeah, học xong rồi. Đông trẻ em quá đi. Thử đếm xem có bao nhiêu đứa trẻ nha. Và viết câu trả lời của bạn vào phần bình luận. Chính xác, 6 bé. Mẹ ơi, đi thôi con. Mẹ đây, các vị phụ huynh đã đón con hết rồi. Ba đâu ạ? Hey. Ba đang đi làm. Nhanh lên xe đi. Cuối cùng Sully cũng về nhà. Này, em có gì vậy? Ha, toàn là bông cổ vũ. Chị muốn ba lô, trả lại đây. Cái này cũng là của chị. Còn cái này là của chị nha. Đồ chơi của Sully đã bị lấy mất rồi. Căn phòng trống trải quá. Ba gửi nè. Ba về muộn. Họ dễ thương quá đi. Ba nói yêu mình. Sully chỉ còn có vậy thôi. Có thể lấy không? Một thùng sơn. Đổi màu. Làm thẳng kẹp giấy. Bọc trong giấy xốp nha. Một hộp hạt cườm. Gắn lên một cây gậy. Dây nhung. Bây giờ chúng ta có một cây lau nhà. Một chiếc xe đầy tiện dụng. Đã đến giờ dọn dẹp. Các chị em quyết định chơi.
những trò chơi nguy hiểm. Nè, hai chị cẩn thận. Ui, cầu trượt. Chơi cẩn thận nha. Mẹ sẽ giận đó. Cái gì thế này? Sao ở đây lại bẩn thế? Không phải lỗi của con. Là nó đó, nó đó. Biết ngay mà. Dọn sạch hết ngay đi. Găng tay to quá. Thật bất công. Sally bắt đầu làm nhiệm vụ của mình. Sẽ sạch nhanh thôi mà. Cuối cùng mọi thứ đã gọn gàng. Lau cả cây nhỏ nữa. Cô bé đã kiệt sức rồi. Này, trả lại đây. Đến lúc trưởng thành rồi. Lớn thêm 9 tuổi. Sally giờ là thiếu nữ rồi. Ồ, tuyệt quá. Thank you very much. Lấy một ít vải nha. Quần áo mới. Vừa vặn hoàn hảo. Một chiếc váy lót băng. Vẽ một con số nha. Giờ con đã 13 tuổi rồi. Giày nhỏ thoải mái. Lalilu, con cần một kiểu tóc. Chải tóc nào. Woohoo, tuyệt quá à. I like it. Nhấn nút thích nếu thích diện mạo mới của mình. Goodbye. Em phải đi đây. Em cần tập nhảy. Let's go. Hai chị quyết định làm hỏng tâm trạng của cô. Trông thật ngớ ngẩn. Sao lại trêu em vậy? Hey. Mẹ có một bất ngờ nè. 3 vé xem phim. Yeah, xem phim. Đây là vé cho con. Và một vé cho con nè. Còn con thì sao? Vé thứ 3 cho mẹ. Năn nỉ mẹ. Con rất muốn đi mà. Con làm bài tập về nhà đi. Sách vở vây quanh Sally tội nghiệp. Đáng đời. Đi thôi mấy đứa. Chắc mình phải học toán thôi. Ồ, cái gì thế này? Vé xem phim. Yeah, mình cũng đi. Thật may mắn. Nhựa nhiều màu. Làm các đường rạch. Quấn lại nha. Bông cổ vũ đã sẵn sàng. Xong rồi. Wow. Thank you very much. Ước gì mình chiến thắng cuộc thi. Nó ở đâu thế? Chọc nó đi. Ồ, xin lỗi. Chị vụng về quá. Chiếc đầm bị ố hết rồi. Chị làm gì vậy? Đập tay nào. Giờ mình không thể đi thi nữa. Vâng à, có chuyện gì vậy? Đầm của con bị hỏng rồi. Cô có ý tưởng này. Đây, chọn đồ mới đi con. Chắc cái này à? Không ổn cho lắm. Cái này thì sao ạ? Không phải cỡ của em. Chiếc váy này đẹp nhất. Lựa chọn hoàn hảo. Thank you so much. Đừng quên bông cổ vũ của em nha. Em sẵn sàng chưa? Vậy thì lên thôi. Cuộc thi bắt đầu. Chúng ta đã sẵn sàng. Sally, em giỏi nhất. Sao nó làm được vậy? 1, 2, 3. Động tác thật tuyệt vời. Sally biểu diễn hoàn hảo. Chiến thắng rồi. Có vẻ chúng ta làm hỏng rồi. Lấy búp bê nha. Cắt phần thừa. Thêm một chiếc váy. Bông cổ vũ mềm mại. Trang trí đã quý. Cúp đã sẵn sàng. Wow. Đã đến lúc trao giải cho người chiến thắng. Oh, okay. Giải thưởng của em đây. Sally đã giành giải nhất. Chúc mừng em nha. Thank you. Ước mơ của em đã thành hiện thực rồi. Cô rất tin em đã làm rất tốt. Quả ngọt cho người chiến thắng. Nhiều quà tặng quá. Sao nó có thể? Chúng ta sẽ phục thù. Rất mừng cho bạn. Hey. Cười lên nào. Một bức ảnh lưu niệm. Chiếc cúp đầu tiên. Để nó ở đây nha. Tự hào về bản thân quá đi. Nhìn kẹo kìa. Đồ ăn vặt của Sally. So delicious. Nó không ăn được đâu. Hai chị em đã ăn hết mọi thứ. Ô không, Mary và Mandy bị ốm rồi. Ồ, bụng mình. Hey. Này, sao vậy? Hai người ăn quà của em à?
Ô, phải ra ngoài một lát thôi. Đáng đời họ. Trời ơi, thời gian trôi nhanh quá. 10 năm sau. Phải thay đồ thôi. Có được không đây? Cắt mảnh ra nha. Ghép chúng lại. Váy bồng bềnh. Trang phục mới. Thêm nhãn. 23 tuổi. Giày bốt ngầu. Trông em thế nào? Này nhóc, pha cà phê cho chị đi. Ủi váy cho chị. Mẹ hết dầu gội rồi. Đây là danh sách mua sắm. Không đời nào, đến lúc phục thù rồi. Thêm một ít sơn vào dầu gội nha. Xong. Làm bẩn váy. Tốt hơn nhiều rồi. Muối và hạt tiêu trong cà phê. Dầu gội này lạ quá đi. Ô không, tóc xanh. Thật kinh tởm. Váy của mình hỏng rồi. Tạm biệt, hy vọng không gặp lại nhau. Cuối cùng cũng được tự do. Mình nên đi đường nào đây? Một chiếc xe đang tới. Sally, cẩn thận. Chân của mình. Ồ, xin lỗi. Mình sắp có một cuộc thi. Mọi thứ hỏng hết rồi. Alo, xe cấp cứu, làm ơn đến nhanh giùm đi. Xe đến rồi nè. Gậy gỗ. Làm nạn. Phủ sơn acrylic nha. Hạt cưa màu hồng. Làm cái thứ hai. Sally, nó sẽ hữu ích đó nha. Hello. Tôi có thể thăm Sally được không? Vào ngay đi. Thank you. Mình sẽ bỏ lỡ cuộc thi mất. Hello. Cái này dành cho bạn nè. Mình không cần hoa của bạn. Và đây là một ít trái cây. Mọi chuyện đều do bạn. Mình xin lỗi, mình không cố ý. Đi đi. Đã quá muộn để xin lỗi rồi. Làm sao mình có thể nhận sự tha thứ? Mình có ý này. Này Sally, mình sẽ giúp bạn. Let's go. Được rồi, hãy thử xem nào. Một bước nữa. Cẩn thận, qua chỗ mình. Hiểu rồi. Mình sẽ giúp chân bạn trở lại bình thường. Bạn muốn ăn chuối không? Mọi người đang rất vui vẻ bên nhau. Nào, bạn làm được mà. Sally đang tự mình đi. Mình làm được rồi. Bạn thật tuyệt. Có vẻ tình yêu đã chớm nở. Lấy một ít giấy nha. Đặt vào bên trong. In bìa. Đây là ảnh của Sally. Sao chép nhiều bản. Các trang nhỏ. Lắp ráp tạp chí. Ấn bản đã sẵn sàng. Em hồi hộp quá đi. Cuộc thi của chúng ta sắp bắt đầu rồi. Đồng đội của em đâu? Cô ấy đến muộn. Sally, đến lượt em rồi. Phải làm gì đây? Xin lỗi, tránh ra. Này Sally, anh ở đây. Sao vậy em yêu? Đồng đội của em không đến. Anh sẽ giúp em, cùng làm nha. Lên sân khấu đi, Sally. Hello. Và anh ở đây. Quý cô đưa tay cho anh. Sally và Bruce làm động tác nâng. Ồ, cao quá. Được rồi. Ta-da. Thank you very much. Great job. Thank you Thank so you. much. Chúng ta đã có người chiến thắng. Giải thưởng 10.000 đô la. Và một chiếc xe mới toanh. Cười nào, thêm một bước nữa. Và đây là danh tiếng xứng đáng. Sally đang ở trên trang bìa tạp chí. Nhìn kìa, là cô ấy. Ở bàn bên cạnh. Tôi có thể xin chữ ký được không? Oh, okay. Tất nhiên rồi. Wow, gì đây ta? Sally là một ngôi sao thật sự. Cảnh sát vừa bắt được một tội phạm. Biết ngay mà, công nhận. Hắn ta bế một cái gì đó trong tay. Để em xem. Nhìn nè anh. Một đứa bé. Làm gì với con bé bây giờ? Nhận nuôi đi. Cô bé sẽ có một gia đình mới. Tên cô bé sẽ là Margot. Phải tắm cho con bé sạch mới được. Chúng ta cần có bàn và bồn tắm. Chuẩn bị dụng cụ tắm rửa nha. Đổ nước vào bồn. Sẵn sàng chưa nào Margot? Dùng miếng xốp nha. Rửa mặt cô bé. Đến dầu gội. Xoa tóc cô bé. Lấy khăn lau khô. Đến giờ ăn rồi.
Teddy, chọn quần áo thôi. Đến giày nào. Dễ thương. Đeo thêm nơ cho đẹp. Mà đây là diện mạo mới của em bé. Đến đồn cảnh sát thôi nào. Chúng ta sẽ dành thời gian cùng nhau. Ồ, nhiều đồ chơi quá. Ồ, ai ở đây thế này? Thả mình ra. Đừng khóc bé cưng. Còn bạn, im đi. Có vẻ Sebastian buồn rồi. Cướp ngân hàng, trường hợp khẩn cấp. Đi thôi. Chơi gì không? Chúng ta giàu rồi. Ăn mừng hơi sớm đó. Đứng yên. Cháu muốn nhảy không? Woohoo! Nhiệm vụ hoàn thành. Nhìn chú rồng này xem. Hiểu nhầm rồi. Cảnh sát không nhầm đâu. Làm được rồi. Con thế nào rồi Margot? Em bé đã có một ngày rất tuyệt. Chúng ta cần dây Chanel. Lấy một hạt cườm. Xỏ vào. Quấn thành hình cái mặt. Tuyệt. Uốn hình cánh cung. Gắn thêm pom pom. Gắn đuôi vào. Lông mềm. Xé ra một miếng. Chải lông cho cuốn. Đồng phục cảnh sát. Cô bé sinh nhật sẽ thích đây. Giấu bạn vào trong hộp. Dán nơ phía trên. Quà ba mẹ tặng nè. Dây treo. Đồ ăn. Mũ tiệc. Ba mẹ cực kỳ tâm huyết. Khách mời đến rồi. Chúc mừng nha, tặng cho bạn nè. Đáng yêu ghê. Món quà đong đậy kìa. Xem cái gì bên trong nào. Chú cuốn. Cùng chơi với nhau đi. Con bé thích kìa. Viết dưới bình luận mình nên đặt tên bé cuốn là gì nha. Bánh kem đến rồi. To quá đi. Mình ước được lớn hơn. Ồ, ước mơ thành thật rồi. Thay đổi diện mạo thôi. Chào Lalilu, giúp mình được không? Chọn quần áo nào. Không, không ổn. Hoàn hảo. Cởi giày ra nào. Mang tất vào nè. Đôi bốt đẹp quá. Thay bông tai. Còn thiếu gì đó. Áo cốt xê thì sao? Cắt bỏ phần thừa. Thêm miếng vá. Ngay đây. Tuyệt. Chải tóc cho cô bé nào. Thắt bím thoải mái ghê. Kẹp còng tay vào. Còn mũ nữa thôi. Margot sẵn sàng truy bắt tội phạm rồi. Cuốn cảnh sát ơi, bạn bắt bóng được không? Chụp nè. Ba. Sẵn sàng học cách trở thành cảnh sát chưa? Học giám sát trước nào. Nhảy. Cố lên, dũng cảm lên. Rõ ạ. Thật xuất sắc. Chạy đi. Giỏi lắm. Đến võ thuật nào. Nhìn nè. Cú nhảy hổ mang. Không sao, sẽ được thôi. Đến ngụy trang nào. Đừng để ai thấy. Dễ lắm. Thế này thì sao? Còn phải luyện thêm. Kiên nhẫn là chìa khóa. Margot muốn có xe đạp từ lâu rồi. Cái này dùng được nè. Gắn yên xe vào. Tìm bộ phận thích hợp nha. Gắn chuông lên. Gom đèn lại. Gắn đèn vào tay lái. Mang xe hơi vào. Lấy các bộ phận cần thiết. Ráp vào xe đạp. Trang trí bằng ri băng. Nhớ phải có đèn nhấp nháy nữa nha. Mình sẽ đuổi kịp hết. Fluffy lên xe đi. Đi nào. Bạn đi đâu thế? Đi tìm người cần mình giúp đỡ. Dừng lại. Đi theo họ nào. Như ba đã dạy mình. Một băng đảng xấu. Vẽ ở đây nữa. Bí mật tiến tới. Tất cả đứng yên. Chạy đi. Đừng hòng chạy thoát. Xui xẻo ghê. Thất bại toàn tập. Băng qua đường thế nào đây?
Có vẻ trống rồi. Nhanh lên. Còn bà thì sao? Margot đến giúp đi. Từ từ thôi ạ. Coi chừng, có xe. Dừng lại. Cái gì? Ồ, có tai nạn rồi. Không phải tại bà. Mình làm gì thế này? Mình xin lỗi. Chúng ta cần chiếc thùng. Đổ hết kẹo ra. Lột nhãn dán ra nha. Đóng nắp hộp lại. Gắn tay cầm vào. Màu vàng sẽ đẹp hơn. Dán nhãn vào. Cho túi rác vào. Giờ chúng ta có chỗ vứt rác rồi. Margot có thể dùng nó. Đừng lơ là cảnh giác. Buồn quá đi. Bạn an ủi mình đấy à. Nhà này hả? Mình không cần cái này nữa. Chiếc xe này cũng vô dụng. Mình sẽ vứt hết đi. Mình không hợp làm cảnh sát. Đi nào Fluffy. Là dĩ vãng cả rồi. Đi nào. Họ đây rồi. Họ ngủ rồi. Bạn sẽ đi cùng bọn mình. Bạn cũng đi cùng luôn đi. Nhanh lên. Manh mối. Và lời nhắn. Margot còn không phát hiện. Đủ rồi, mình phải nói với ba mẹ. Ai làm thế này? Bọn ta đã bắt cóc ba mẹ cháu. Làm sao tìm ba mẹ đây? Ví à, vậy là có hy vọng rồi. Lanilu, mình cần giúp đỡ gấp. Chuẩn bị đồ nghề cảnh sát nào. Theo danh sách, chúng ta cần giấy xốp. Cắt thành hình nha. Ráp lại bằng khóa velcro. Dán quân hàm. Làm túi. Trang trí bằng kim cương giả. Áo chống đạn. Xong. Viết dưới bình luận bộ đồ nghề có bao nhiêu món nha. Kiểm tra nào. Xong hết rồi. Thứ này sẽ giúp Margot. Phải có thứ gì đó dùng được. Xem nào. Báo à. Tấm bảng. Chẳng có gì. Hình như Fluffy tìm thấy gì đó. Cặp của ba mẹ mình. Xem có gì nào. Bạn theo dấu mùi này được không? Hoan hô, được rồi. Chờ mình nha. Tiền, mình yêu tiền. Là mấy người trong hình. Bọn cướp, đi theo họ nào. Chúng ta sẽ cần còng tay. Làm còng nào. Tháo pom pom ra nha. Bỏ những phần thừa đi. Tháo rời chúng ra. Ráp các phần lại. Kiểm tra thành phẩm. Margot bắt lấy nè. Bắt họ nào. Fluffy tìm đi. Nơi ẩn náu của tội phạm. Tất cả đứng yên. Ba mẹ của Margot đây rồi. Sao nó tìm được chúng ta? Hai người bị bắt vì tội bắt cóc. Margot, chạy đi con. Hãy xem đây. Đứng lại đó, bắt con à. Thả ba mẹ cháu ra. Còng tay, đưa đây coi. Được rồi đó. Lanilu. Margot cần giúp đỡ. Lấy ống nhỏ giọt. Chuẩn bị vật liệu nha. Gắn vào phần đế. Dán lò xo vào. Trang trí bằng hạt cườm. Gắn bút trang điểm. Tìm một cái que. Đút vào trong súng. Hạ gục bọn cướp bằng súng nước nào. Bạn xem cái đó không? Bạn thấy chứ? Tập mới của Lanilu. Trợ thủ đến rồi. Xem nào. Ôi trời. Cảnh sát bị bắt cóc rồi. Không sao. Găng tay. Trang phục. Đừng nhờn với cảnh sát trưởng nha. Màn biến hình quá đỉnh. Họ ở đâu đó gần đây thôi. Súng. Tiến lên. Cứu với. Đứng yên. Né ra. Giơ tay lên, đứng yên. Các người đã bị bắt. Bắt được rồi. Nhớ bà chứ. Cởi trói ra nào. Tự do rồi. Còn hai người vào tù đi. Hay lắm. Tốt lắm. Chiến thắng vẻ vang. Đến giờ ăn rồi. Chúng ta cần xe hơi. Tháo bánh xe ra nha. Đặt lên khay. Cho vào lò nướng.
Măm măm, bánh vòng. Phủ kem trang trí. Thêm đồ trang trí. Chuẩn bị hộp nha. Nhãn dán thương hiệu. Món ăn yêu thích của cảnh sát. Đến lễ trao giải thôi nào. Chào mừng Margo, huy hiệu này là của cháu. Hả? Cháu ạ. Lên đi con. Lại đây nào. Chúc mừng cháu nha. Mẹ tự hào về con. Giỏi lắm. Cảm ơn bà. Phải ăn mừng mới được. Là bánh vòng. Món mà con thích. Ngon quá à. Làm đồng nghiệp nha. Cháu đã làm thế nào thế? Phải cảm ơn ba mẹ cháu ạ. Margo, cảnh sát trẻ nhất từ trước đến nay. Tin chấn động. Các ngôi sao mới đã chào đời. Sẵn sàng chưa? Xin giới thiệu các ngôi sao. Các con tạo dáng đi nào. Các bạn nhỏ này chắc chắn sẽ có một tương lai huyền thoại. Nhanh thật á, các bạn nhỏ đã lớn rồi nè. Phủ sơn acrylic lên cô búp bê. Thêm lớp trang điểm. Tóc làm bằng đất sét nhẹ. Cắt một đôi tất đầu gối. Đeo trang sức lên. Chị đã sẵn sàng chưa? Một bộ đôi với sức hút khó cưỡng. Muốn đi trượt ván không nè? Dừng lại. Đó là xe đẩy của tụi tôi mà. Trả lại đây. Sao tôi phải làm vậy chứ? Ha, thế cậu định làm gì nào? Trốn đi, nhanh lên. Tránh ra. Từ giờ chiếc ván này là của tôi. Ủa, đụng xe rồi. Đáng đời đồ đáng ghét. Các cậu nhìn chằm chằm cái gì hả? Venia và Velvet đi thôi. Bạn bè với cái đám này làm gì? Đi chơi với xe tay ga mới vui nè. Lấy một ít đất sét nhẹ. Xoắn thành một sợi dây. Nặng vài cây kẹo mút. Lấy một ít tăm bông nha. Và một ít hạt cườm. Đặt chúng trong chiếc hộp. Gắn tay cầm vào. Ai mê đồ ngọt sẽ thích lắm đây. Cái này là của mình. Dì bảo mẫu biết phải làm gì rồi á. Chào mừng đến buổi biểu diễn tài năng của các bạn nhỏ. Em xin được hát một bài ạ. Này, hôm nay tôi sẽ không bỏ cuộc. Chẳng có gì cản đường tôi cả. Cô bé đáng yêu ghê. Rất tài năng. Vớ vẩn. Tránh ra cho tụi tôi tỏa sáng. Em sẽ học cách bay lên. Ồ, cái tai của tôi. Rất tệ. Thế còn cái này thì sao? Kẹo à. Đã đến lúc công bố kết quả. Vương miện thuộc về Velvet và Venia. Tụi mình là giỏi nhất. Cái gì? Các giám khảo bị mua chuộc rồi. Nhân vật mới của tụi mình là ai ta? Cùng xem nha. Vẽ mắt nè. Thêm má hồng và phấn mắt sáng màu. Rồi tạo kiểu tóc. Cắt các tà váy lấp lánh. Ghép lại thành chiếc váy.